như trên hướng dẫn mình thường gọi là hàng không ấy, thì hàng không sẽ xếp ngược, cái hàng này sẽ nằm đáy. Hàng tiếp theo là hàng 1 này, tiếp theo là hàng 2 này. Vô diện sẽ bắt đầu hàng 0, hàng 1, hàng 2 với số lượng là 28 mảnh ghép trên một hàng. Và xếp tương tự như vậy. Sau đó mình sẽ ghép với lại cái hàng mình đã xếp trước đấy rồi, và nối lại với nhau. Sau đó tạo thành hình tròn này. Thường khi mà mình xếp ấy, mình sẽ xếp hàng 0, hàng 1, hàng 2, xếp khoảng 3 đến 4 hàng đầu tiên, để khi lát mình mà uốn lên hình tròn ấy, uốn nó đứng lên nó sẽ dễ hơn. Đây. Sau đó sẽ uốn thành cái phần đế. Vì toàn bộ cái phần thân của vô diện này là màu đen, sau đó để làm cho nó cân xứng ấy, mình sẽ đánh dấu một cái mảnh ghép ở giữa bằng một cái màu khác. Cái mảnh ghép này lát nữa mình sẽ đổi cái màu đen thôi, nhưng mà chúng ta cứ đánh dấu vào đây để khi xếp ấy mình sẽ lấy coi như cái vị trí cái mảnh ghép màu xanh này là chính giữa. Đấy. Lên hàng 3, hàng 4 mình sẽ tăng lên là 32 mảnh ghép trên một hàng. Nghĩa là mình sẽ tăng 4 mảnh ghép so với cái hàng 2 này. Thì khi tăng mảnh ghép thì mình sẽ tăng ở hai bên. Mình sẽ xếp 9 mảnh ghép ở giữa này, 2, 4, 6, 8, 9. Sau đó mỗi bên sẽ tăng lên 2 mảnh ghép. Và lưu ý cách chúng ta chèn mảnh ghép nhé. Và chèn xong một mảnh ghép này. Tiếp. Xong 2 mảnh ghép. Tương tự với phần bên còn lại chúng ta cũng chèn như thế, mỗi bên 2 mảnh ghép. Còn những phần còn lại chúng ta xếp lên bình thường. Trong quá trình xếp là cứ vừa xếp vào 4 cho nó cân nhá. Xong hàng 3 này, hàng 4 là 32 mảnh ghép trên một hàng, thì mình hàng 4 là tiếp tục từ hàng 3 lên thôi, không phải chèn cái gì cả. Hàng số 5 thì sẽ là 34 mảnh ghép cho một hàng. Cái hàng thứ 5 chúng ta cũng lại chèn thêm 2 mảnh ghép nữa, mỗi bên một mảnh ghép. Thì mình sẽ lấy cơ sở cái phần chèn trước nhá. Phần trước chúng ta chèn 2 mảnh ghép vào đây này. Mình sẽ chèn vào chính giữa của 2 mảnh ghép ban nãy. Tương tự phần bên này
thường. Từ hàng 6 đến 12 thì vẫn là 34 mảnh ghép trên một hàng. Chúng ta chỉ xếp lên bình thường thôi. Hàng 6 này. Tiếp hàng 7. Có 11 hàng làm thân. Bắt đầu từ hàng số 12 chúng ta sẽ có mảnh ghép màu trắng. Cái mảnh ghép màu trắng này sẽ là phần làm mặt các bạn nhé. Lấy cái mảnh ghép màu xanh ban đầu làm chính giữa này. Chúng ta sẽ bắt đầu hàng đầu tiên của mặt với 6 mảnh ghép. Đồng thời cái hàng này chúng ta cũng giảm mảnh ghép, chỉ còn 32 mảnh ghép trên một hàng thôi. Và chúng ta sẽ tương tự sẽ giảm ở hai bên nhé, sẽ giảm phần màu đen và giảm ở hai bên. Xếp 6 mảnh ghép màu trắng này đến 4 mảnh ghép màu đen này. Tương tự bên kia cũng thế. Sau đó chúng ta giảm mảnh ghép, giảm cách giảm như sau, chúng ta cứ trụm lại thôi. Đáng lẽ chỗ này phải có 3 mảnh ghép thì chúng ta trụm lại chỉ cần 2 mảnh ghép thôi. Bên kia cũng vậy. Phần đằng sau chúng ta vẫn xếp mảnh ghép màu đen lên bình thường. Hàng 13 phần mặt sẽ lên làm 7 mảnh ghép trên một hàng. Tương tự là 32 mảnh ghép, cho đó phần này cũng không phải chèn, không phải tăng giảm gì hết, chúng ta chỉ xếp lên thôi.
này chúng ta tăng lên một mảnh ghép để mở rộng cái bật nó ra. Còn phần màu đen chúng ta vẫn giữ nguyên như vậy. Chúng ta xếp hàng 14 này. Mình sẽ xếp như vậy đến hàng 16 nhé. Hàng 17 cái phần mảnh ghép màu trắng ấy mình sẽ thay mảnh ghép nửa trắng nửa đen nhé. Tương tự bên kia cũng thế. Hàng 17, 18 thì vẫn là 32 mảnh ghép trên một hàng, vẫn thế thôi. Mình xếp phần màu trắng của hàng 18 luôn. Phần màu đen vẫn xếp bình thường. Đến hàng 19, 20 thì sẽ giảm mảnh ghép đi. Mỗi hàng chỉ còn 30 mảnh ghép thôi. Hàng 19 này. Cái mảnh ghép giảm này cũng là mảnh ghép giảm ở hai bên các bạn nhé. Mình sẽ giảm mảnh ghép ở đây này. Cách giảm là chúng ta cứ chụp lại thôi. Hàng 19, còn hàng 20 thì xếp lên bình thường. Tiếp hàng 21 thì sẽ giảm còn 27 mảnh ghép trên một hàng. Cái phần này mình chỉ giảm phần màu trắng thôi. Toàn bộ phần màu trắng sẽ được giảm mảnh ghép. Này chỉ còn 6 mảnh ghép trắng thôi.
bên giảm 3 mảnh ghép. Đây là giảm được 1 mảnh ghép này. Đây giảm 2 mảnh ghép này. Giảm 3 mảnh ghép. Tương tự bên kia cũng thế. Giảm 1 này. Sẽ bình thường. Rồi hàng chóp thì xếp lên bình thường thôi, không giảm nữa. Cái phần chóp là chúng ta vừa xếp vừa cuốn vào bên trong nữa. Thay lại cái mảnh kép mình xếp ban đầu. Xong phần phối diện này, sau đó mình sẽ cắt các họa tiết của phối diện.